Nhóm làm phim chúng tôi tìm về chùa Linh Sơn và chùa Viên Giác ở Đà Lạt để tìm những dấu tích ngày xưa, những năm 1950, 1951. Thiền sư Thích Nhất Hạnh đã đi mở lớp, lập trường tại vùng cao nguyên thơ mộng này. Tình cờ, chúng tôi gặp một nhóm thiền, vòng tròn yêu thương của các bạn trẻ sinh sống tại Đà Lạt qua sự giới thiệu của thầy Từ Thông. Trưởng nhóm cũng là người thành lập nhóm sinh hoạt này là một cô gái trẻ chỉ vừa tròn 29 tuổi. Đó là Nam Phương. Một cô gái thật sự xinh đẹp và mạnh mẽ. Không ai nghĩ Nam Phương đã trải qua quá nhiều đau khổ trong cuộc sống. Nam Phương chỉ mới lên Đà Lạt sống cùng mẹ vài 4-5 năm. Nam Phương sinh ra và lớn lên ở Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk. Từ khi còn nhỏ, Nam Phương đã có nhiều băn khoăn khi thấy cha mẹ không còn được hạnh phúc. Và khi đến tuổi niên thiếu, Phương thấy mình còn có thể kết nối với cha mẹ mình. Bố không còn sống với mẹ nữa khi mà con còn bé, là bố mẹ đã tách nhau ra rồi. Thì con thấy là bố con là một người rất tốt trên rất nhiều phương diện. Làm bố, làm một vị bác sĩ chẳng hạn. Nhưng mà không biết cách yêu thương đúng á. Mà thông qua cái cách mà ông yêu thương thì con bị tổn thương rất là nhiều. Từ cái việc là những cái mong đợi nó quá lớn, hay là những cái phán xét. Ví dụ như thi đại học về ấy, thì mình nghĩ là mình đạt điểm cao rồi, nhưng mà bố chỉ nói với mình là con là đứa có điểm thấp nhất trong những đứa con của bố. Bố con thì sẽ là người đòi hỏi ở con nhiều hơn. Cho đến một ngày, bà Nam Phương mất đột ngột. Mặc dù ông là bác sĩ, nhưng ông lại không cứu được chính mình. Nỗi đau cứ đeo bám Nam Phương. Nam Phương tìm đến với đạo Bụt. Để nguôi ngoai nỗi đau mất cha, Nam Phương đã chuyển lên Đà Lạt ở, bắt đầu với nghề nghiệp mới và xây dựng lối sống mới. Sau 3 năm, Nam Phương dựng được căn nhà riêng và đón mẹ lên ở cùng. Hai mẹ con từ đó có thể chăm sóc nhau, hỗ trợ nhau. Từ cái lúc mà con học đại học ấy, lần đầu tiên con nghĩ đến cái chuyện là tâm linh là cái gì. Từ hồi đại học, mặc dù lúc đấy cái mong muốn tìm hiểu của mình chưa quá lớn đâu, nhưng mà mình bắt đầu hỏi thì mình mới đi hỏi một anh sếp thôi. Anh sếp ngay lúc đấy thì thấy có vẻ là người này có quan tâm đến tâm linh, thì con mới hỏi là nếu mà em muốn bắt đầu tìm hiểu về tâm linh thì em nên bắt đầu với cuốn sách nào. Thì anh mới nói đến cái cuốn Nẻo Về của Ý. Và đấy là cái cuốn đầu tiên con đọc. Thì đấy là cái điểm xuất phát con biết về sư ông. Và con còn nhớ là cái cuốn đấy nó khiến cho con rất là cảm động. Nhưng mà không phải cảm động ở một cái chi tiết cuộc đời, mà nó là ở trong một số cái dòng viết về cái sự giao hòa của cái tâm thức con người đấy với đất trời á. Thì con cảm động và con nhớ là con đã khóc một chút lúc mà con đọc cuốn sách đó. Thì sau đấy cái duyên đối với sư ông nó rải rác trên toàn bộ cái chặng hành trình của con. Cái điểm mà khiến cho đẩy con về phía sư ông rất là nhiều là cái chuyến đi Ấn Độ. Thì mặc dù con học giáo viên yoga, con được tìm hiểu về tư tưởng của Hindu giáo, hay là con đi qua những cái tu viện của Tây Tạng, vân vân chẳng hạn ấy, thì luôn luôn có sư ông ở đấy. Con nhớ là con đi vào một cái tu viện của Tây Tạng thì con thấy có thư pháp của sư ông. Và khi mà con cũng hỏi cái người giám đốc của cái tu viện đấy, lúc đấy con ở lại trong một cái khóa tu, và cái vị sư thì là vị sư người Nhật. Con cũng hỏi một cái câu là bây giờ nếu mà muốn bắt đầu tìm hiểu về đạo Phật thì nên bắt đầu với cái gì. Mình cứ tưởng là ngài sẽ nói về việc là hãy đọc sách của Đạt Lai Lạt Ma, bởi vì họ là học trò của Đạt Lai Lạt Ma, nhưng mà họ lại nói rằng là hãy đọc Đường Xưa Mây Trắng và một cái cuốn sách khác của một cái vị khác ở Tây Tạng. Những cuốn sách của thiền sư Thích Nhất Hạnh đã mở lối cho Nam Phương vượt thoát khỏi khổ đau. Cái người gieo cho con không phải sư cô sư thầy, và thậm chí cũng không phải là người mà thuần túy đi theo pháp môn Làng Mai đâu. Nhưng mà đấy là chị Hằng Mai á. Chị Hằng Mai cũng là một người được biết đến là
người khởi xướng phong trào cuộc cách mạng của cọng rơm làm nông nghiệp thuận tự nhiên. Nhưng mà chị Hằng Mai là tức là nếu mà nói về cái nghĩa mở rộng về mặt tâm linh thì chị cũng có cái hành trình rất là hay của chị. Và chị có nghiên cứu để mà dạy cho những cái bạn ở trong Xanh Shop, là cái doanh nghiệp của chị lúc đấy, về cái cách làm mới và cả những cái bộ công cụ mà rất là gần đối với làm mới và tương tự như làm mới, như là NVC, ở đây là Non-Violent Communication, là truyền thông bất bạo động, giao tiếp bất bạo động, hay là sau này gọi là giao tiếp trắc ẩn. Thì kết hợp cả hai cái bộ công cụ đấy thì chị có hướng dẫn cho các bạn ở Xanh Shop. Và sau đấy là khi mà gặp con ở trong những cái chuyến đi tìm hiểu về nông nghiệp thuận tự nhiên thì chị biết được rằng là lúc đấy con và người yêu của con cũng, hoặc là con và bạn bè của con cũng có những cái mà yêu thương nhau, nhưng mà mình không biết sao mình không nói chuyện được với nhau trong rất là nhiều cái tình huống mà nó tương thông. Thì chị có bày và chị bắt tụi con là ngồi đấy thực tập luôn. Tức là không phải là ngồi để nghe lý thuyết cho vui, mà kiểu chị bảo ok bước 1 thế này, bước 2 thế này, bước 3 thế này, bây giờ ngồi làm đi. Thì là, và chị ở đấy chị hướng dẫn và chị điều phối cái buổi nói chuyện hôm đấy. Và tụi con nhớ là tụi con khóc nhiều ấy, vì cái nỗi đau nó được giải tỏa. Khóc nhiều và thậm chí là kêu cứu nhau. Và là tôi rất là, ví dụ như lúc đấy là cái anh bạn con, anh ấy bảo rằng là anh thật sự cần giúp đỡ, bởi vì anh biết là anh nóng nảy quá, anh giận nhiều quá. Nhưng mà cái căn tính sân giận của anh nghĩ rằng một mình anh không thể nào mà có thể giải quyết được, thì anh cần những cái người xung quanh anh giúp anh với. Làm mới đó nó có 4 bước. Mình muốn làm mới với người kia không phải là cứ đùng đùng cái là mình gọi người kia vô rồi mình nói. Nó phải có phương pháp. Thì cái bước thứ nhất nó gọi là tưới hoa. Bước thứ hai của thực tập mới là nói lời xin lỗi. Thì chỉ cần mới làm được 2 cái bước này thôi là mình đã, cái truyền thông của mình đã làm cho người kia có thể mở lòng ra mà có thể lắng nghe những cái gì mình nói tiếp. Thì cái bước thực tập thứ 3 đó là mình phải can đảm nói cho người thương của mình biết mình trong lòng mình đang có một cái nỗi khổ niềm đau gì. Và bước thứ 4 mình cần phải thực tập với nhau, đó là khi mà người kia nói thì mình phải thực tập lắng nghe. Sau khi mà thực tập của cái buổi hôm đó thì con cảm nhận được rằng là nó giúp mình rất là nhiều. Và cho nên là con mới rủ mẹ con thực hành. Nhưng mà nó không đơn giản ở cái chỗ là mẹ ơi thực hành đi. Tại vì lúc đấy mẹ con cũng chưa tu thiền là một. Với cái thứ hai là bản thân con nghĩ rằng là cái việc mà mình nói lý thuyết nó rất là dễ, nhưng mà khi đi vào thực hành, nếu mà không cẩn thận, nó cũng có thể tiếp tục khơi ra những cái vết thương lòng, nó gây đau khổ cho nhau thêm. Thì con không có hợp với mẹ con. Trước đấy hai mẹ con như mặt trăng với mặt trời luôn, không đồng ý với nhau được bất cứ một cái điểm to đến điểm nhỏ nào. Con từng nghĩ là mẹ con là truyền thống, là không có hiểu được mình. Hồi xưa mình bực bội lắm. Tại vì giống như kiểu nói cái gì ra cũng bị sửa. Con viết status Facebook con cũng bị sửa luôn. Mẹ con mà đọc mẹ con sẽ bảo chứ trời ơi, con viết cái câu gì mà nó dài dòng, kiểu đọc vào người ta có thể không hiểu. Trong khi là thật ra hầu hết mọi người vẫn hiểu. Tức là mẹ con khó tính nhất trong tất cả những người xung quanh con và sửa cho con. Tại Đà Lạt, Phương thường giao lưu với các nhóm thực tập sống bền vững và nông nghiệp thuận tự nhiên. Trong đó có nhóm Cuộc cách mạng một cọng rơm của chị Hằng Mai, người thi thoảng đến Đà Lạt để hỗ trợ nhóm nông dân trong vùng. Mẹ Nam Phương là người thân yêu nhất của Nam Phương. Ở Đà Lạt, hai mẹ con chăm sóc nhau, thương yêu nhau hết lòng. Nhưng thật lạ, họ không thể nói chuyện được với nhau, không thể đem lại hạnh phúc cho nhau. Nỗi khổ niềm đau vẫn cứ tiếp tục giày vò Nam Phương. Chỉ đến một ngày, Nam Phương quyết định mình phải làm mới với mẹ để tháo gỡ được nội kết cho nhau. Cho nên là con mới rủ mẹ con thực hành. Thì con còn nhớ là cả 1 tháng trời ấy, con chỉ có đi kinh hành ấy, vào buổi tối ấy. Tức là ban ngày thì mình vẫn làm việc, nhưng mà buổi tối gần như
nó là một cái khoảng thời gian tĩnh lặng trong cái khoảng sân nhỏ của cái căn nhà mà hai mẹ con thuê thôi. Là cứ tối nào mình cũng đi kinh hành. Mẹ con ở trong phòng, con đi một mình. Nhưng mà giống như là hai bên phải cho nhau cái khoảng không gian riêng ấy. Thì con chỉ chuẩn bị phần mình thôi, còn mẹ con làm gì con không biết. Thì ôi rồi, nói chung cũng hồi hộp. Tại vì mình không muốn nói ra. Tại vì khi mà mình đã quyết tâm thực tập làm mới và mình đã chuẩn bị mình với cả 1 tháng trời thiền tập như vậy rồi, thì dĩ nhiên là mình muốn cái kết quả nó phải là kết thúc tốt đẹp trong yêu thương, chứ không phải là chỉ ra những cái nỗi đau xong rồi để cho nó chảy máu ở đấy và không được mang lại. Con còn nhớ rõ là mẹ con đang ngồi ở trên giường. Thì con đi vào và con có ngồi lên giường và con nói rằng là mẹ ơi, con rất là muốn nói chuyện với mẹ trong cái buổi hôm nay. Và con có một số cái đề nghị để mà cái cuộc nói chuyện này nó thật sự đạt được cái mục đích. Thì cái thứ nhất là mình thật sự chú tâm lắng nghe nhau. Ví dụ mình có thể tắt điện thoại, mình tắt tivi, mình không để một cái gì sao nhãng cả, để mình có thể trọn vẹn dành cho nhau thôi. Con nêu ra cho mẹ những cái quy tắc quan trọng của cái buổi nói chuyện mà cả hai đều cần phải làm theo. Nó là một cái sự đồng thuận, mà nếu như cả hai không đồng thuận thì nó sẽ bị phá vỡ, mất cái mục đích. Ví dụ như những cái như là khi mà một người nói thì người kia không vì một cái lý do nào đó mà ngắt lời. Nó bảo là không, con hiểu lầm ý mẹ rồi. Thì như vậy là sẽ cãi qua cãi lại. Con nói thế này mẹ nói thế kia, xong rồi sửa chữa dữ kiện hay là thanh minh thanh nga. Đấy thì mệt lắm. Nói chung là vì lý do gì đấy mà cả hai bên phải cam kết là không ngắt lời người kia, để người kia nói xong thì mới được nói. Nhưng mà sau đấy thì mình phát hiện ra rằng là bởi vì mình chưa trưởng thành, và nếu mà cái cách mà mình đề nghị nó không có mang cái tính trưởng thành thì mẹ cũng sẽ không có cái sự đón nhận nó tương ứng như vậy. Thì bản thân mình phải xứng đáng với cái mà mình mong muốn. Thì khi mà con đã thực hành thiền 1 tháng, nó không dài, nhưng mà tóm lại là mình cũng chú tâm. Đó, thì con nói về cái chuyện là mình nói làm sao để mà không có mang tính đổ lỗi, mà mình nói theo cái cách rằng là mình chỉ bày tỏ cảm xúc của mình đã cảm thấy như thế nào. Thì mình đồng ý với nhau là mình nói cảm xúc và cái nhu cầu cốt lõi của mình. Ví dụ như thật ra thì ai cũng chỉ muốn được nhìn, được nghe, được yêu thương, được thấu hiểu, được cảm thấy an toàn, được thuộc về một nơi nào đó. Hoặc là mình sẽ cam kết như thế nào đấy để mà mình có những cái cách mà mình nói mà nó không mang tính đổ lỗi. Thì cái đấy con nghĩ là ngoài cái pháp môn làm mới thì con còn phải kết hợp với những cái quy tắc của truyền thông bất bạo động ấy. Thì trong đó có cái việc là mình sẽ không dùng những cái ngôn từ mà mang tính kết tội với người kia. Như là thay vì mình nói là mẹ lúc nào cũng bỏ rơi con, mẹ chả bao giờ lắng nghe con, thì nghe là đã thấy là người kia muốn giương vũ khí lên và giương áo giáp lên để chống đỡ và sửa chữa nhau. Nhưng mà thay vì nói như thế là mẹ đã làm cái này cái kia, thì con sẽ nói là con cảm thấy bị tổn thương khi mỗi lần mà mẹ rời đi mà mẹ không nói cho con biết rằng là đến bao giờ thì mẹ về. Ví dụ như thế chẳng hạn. Thì tức là mình nói ra cái cảm xúc của mình trước và một cái hành động cụ thể, chứ không phải là một cái kết luận mang tính chắc chắn về bản chất của người đó, hay là có hàm ý rằng người đó cố ý làm tổn thương mình. Đến lúc mà con đề nghị thì mẹ làm theo liền. Thì con thấy là hôm đấy rất may mắn là con với mẹ con nói ra được những cái tổn thương ở trong lòng mình mà không khiến cho người kia quá đau khổ. Nhưng mà cái bước cuối là mình đề nghị một cái hành động cụ thể là trở về sau thì như thế nào. Thì con thấy là cả hai bên đều đón nhận được. Tại vì là những cái bước đầu tiên mà mình cảm thấy người kia thực sự hiểu mình, lắng nghe mình, thấu cảm với mình, và đặc biệt là không phán xét, không trách móc. Tức là có thể nói về chuyện người kia làm tổn thương mình, hoặc là mình bị tổn thương, nhưng mà mình không đổ lỗi cho bất cứ một ai cả, mà mình trên một cái tinh thần xây dựng. Mà mình nói ok, thế thì trở về sau có cách nào hay hơn và hiệu quả hơn để mà truyền thông trong chúng ta với nhau hay không? Bởi vì rõ ràng chúng ta yêu thương nhau, nhưng mà chúng ta không biết cách. Vậy thì cái cách tiếp theo, mà cái cách cụ thể mà mình có thể làm là gì? Thì con thấy là cả hai mẹ con đều đạt được một cái sự đồng thuận rất là nhanh.
Đấy thì tóm lại là rất rất dài, nhưng mà mẹ con cũng hiểu được cái chuyện đấy. Thì hai bên làm mới với nhau trong cả một cái buổi tối, nó rất là dài. 2 tiếng. Dạ, khoảng tầm 2-3 tiếng đồng hồ gì đấy, nói chung nguyên buổi tối. Nhưng mà con thấy là lần đầu tiên mà hai bên đối thoại với nhau như hai người lớn ấy. Chứ còn trước đấy thì giống như là hai đứa trẻ con. Nhưng mà nói chung vui lắm ạ, nói chung là hạnh phúc, cảm thấy được cởi trói. Thì sau này con có làm một cái bài thơ tên là Có Dại á, để nói về cái quá trình đó. Thì con có viết những cái câu như là không có ai cố ý là mình đau, chẳng qua khi thương nhau thì người bày tỏ hơi vụng. Thì khi mà năm 2019 con qua Làng Mai, Thái Lan, thì đấy thì hai mẹ con có nói với một số sư cô sư thầy là mình đã thực tập làm mới và mình đạt được hiệu quả, thì mọi người rất là vui. Nhưng mà cái vui của con ở trong cái giai đoạn mà đưa được mẹ đi Làng Mai ấy, ví dụ như là khi nói về bữa ăn, mẹ con mới bảo là đây là bữa ăn ngon nhất từ xưa đến giờ trong cuộc đời của cô. Và khi mà nói về con thì mẹ con bảo là con mình cũng là thầy của mình. Cho nên là mẹ con cảm nhận được cái điều đấy, và mẹ con bảo là con là thầy của mẹ con, bởi vì con đã hướng dẫn cho mẹ con những cái như là thực tập làm mới, hay là hướng dẫn cho mẹ con để đi được đến Làng Mai và tu tập ở đấy. Khi mà làm mới xong á, thì dần dần cái nút thắt sâu nó được cởi ra. Thì con thấy là thật ra cả hai bên cũng ghi nhận được rất nhiều điểm tốt của nhau. Từ cái lúc đấy cho đến trở về sau ấy, thì mẹ con có khen con nhiều hơn và công nhận cho con nhiều hơn. Mình đã đi loanh quanh rất là nhiều. Mình cũng có duyên để tiếp xúc với nhiều pháp môn khác nhau, thậm chí nhiều tôn giáo khác nhau, nhiều hệ tư tưởng khác nhau. Nhưng mà cuối cùng thì khi mà quay trở về đối với những cái lời dạy căn bản theo cái cách hướng dẫn của sư ông, thì mình vẫn cảm thấy được chạm đến nhiều nhất, nó sâu sắc nhất. Và Nam Phương đã thành công. Hai mẹ con đã ôm nhau khóc, và hai mẹ con đã tháo gỡ nội kết cho nhau. Họ đã thật sự tìm được hạnh phúc. Con thấy rằng là chỉ cần con đã chữa lành được cho con và mẹ con và gỡ được cái nút thắt đó, thì đấy mới là cái điểm mà con cảm nhận là nếu bây giờ ngày mai mà con chết thì con không hối hận, là con đã xứng đáng là sống ở trong cuộc đời này. Thì đấy là một cái niềm hạnh phúc của con. Thì con rất là tri ân những cái lời dạy của sư ông. Hiện tại, Nam Phương vẫn đang hành nghề huấn luyện viên sức khỏe toàn diện, Health Coach. Cô tìm được niềm đam mê trong công việc giảng dạy các khóa học và khóa nghỉ dưỡng chữa lành tại Đà Lạt. Công việc này giúp Phương hỗ trợ mọi người tái kết nối với đất mẹ, nuôi dưỡng và trị liệu bệnh tật, cũng như tìm lại được hạnh phúc đích thực. Giản đơn như lời dạy về 5 phép thực tập chánh niệm của sư ông. Năm 2023 vừa qua, Nam Phương đã ra mắt cuốn sách đầu tay mang tên Chậm chậm mà sống, nói về nghệ thuật sống trong tỉnh thức. Cuốn sách là tập hợp chọn lọc các bài viết và các kỳ podcast trên kênh cùng tên. Ta hạnh phúc liền giây phút này, lòng đã quên dứt hết âu lo, thong dong khi bước thanh thơi lúc làm, lòng thanh thản sống cho